Xin chào quý vị, chúng ta đang cùng nhau đến với không gian của ký ức tươi đẹp. Nơi đây, Midi sẽ cùng với những khách mời chia sẻ những câu chuyện thú vị về ký ức ở những quãng đời tươi đẹp và đáng sống. Ngày hôm nay, khách mời của ký ức tươi đẹp là một nhân vật mà bản thân tôi hồi hộp và phấn khích khi ngồi cạnh anh ấy lắm. Anh ấy là gương mặt của mọi nhà, là thần tượng của biết bao người, của vài thế hệ. Diễn viên Lý Hùng, xin chào anh Lý Hùng. Xin chào MC. Ôi, hôm nay Lý Hùng rất là vui được tham gia chương trình Ký ức tươi đẹp. thưa quý vị, cứ nhắc đến Lý Hùng thì mình nghĩ rằng không phải chỉ có một mình Đức đâu, rất nhiều người trong chúng ta sẽ nhớ lại cả một trời ký ức tươi đẹp của mình. Cả một thời chúng ta say sưa với những bộ phim. Minh Đức thì cứ nghĩ rằng là cái phim đầu tiên anh Lý Hùng đóng mà mình có may mắn được xem là phim Đưa Bình Minh Chim Hót. Nhưng hóa ra là anh ấy đóng phim đầu tiên năm 12 tuổi. Thì hôm nay anh sẽ chia sẻ câu chuyện đấy. Rồi có những con số mà có thể làm cho nhiều người phải giật mình. Chẳng như Lý Hùng là diễn viên đóng nhiều vai chính nhất trong các phim Việt Nam với hơn 50 vai diễn. Thứ hai nữa là đây là diễn viên mà đã từng có mức cát xê cao kỷ lục ở cái thời điểm mà anh ấy là ngôi sao số 1, 30 triệu đồng như một phim. Thời đó nếu mà quy ra vàng, lấy cái vàng quy ra thời giá ngày hôm nay thì tương đương với 2 tỷ đồng. Đức dẫn ra một vài con số như vậy thôi để quý vị hình dung ra ngày hôm nay sẽ có những điều thú vị như thế nào để anh Lý Hùng chia sẻ. Thì khi nãy em Đức nói mà Lý Hùng rất là xao xuyến. Thực sự khi mình hồi trẻ mình lớn lên á, mình đạt được những kỷ lục mà Đức vừa kể á, đâu có nghĩ là mình được như vậy. Thực sự nãy mình Đức nói 50 bộ phim là chưa đúng đâu. Thực sự là thưa quý vị, Lý Hùng đã tham gia tới ngày hôm nay là trên 100 bộ phim, mà đa số là những vai chánh. Đó là niềm hạnh phúc của nghệ sĩ rất là nhiều. Lý Hùng có thể nói bật mí là Lý Hùng không có mê nghệ thuật. Ba anh đã rất là nổi tiếng, là một diễn viên nổi tiếng rồi, mà tại sao anh lại không mê nghệ thuật? Mê võ. Tại vì ở nhà anh đó, khi lớn lên là có một cái võ đường. Từ cấp 1 là phải chừng 5-6 tuổi là học võ rồi. Mê thích đánh đài, lên đài đối kháng với địch thủ. Khi mà mẹ Lý Hùng có nói, con à, mình có học võ giỏi đến đâu, mình có thể là huấn luyện viên, mình có thể là võ sư, mình đánh người ta 3 cái, người ta cũng đánh lại mình được 1 hoặc 2 cái, đâu có ai đứng không đâu. Đối kháng mà. Mẹ đã trải qua quá nhiều về cái chuyện mà 3 đấu đài, khuyên Lý Hùng không nên theo cái nghề võ. Thì cái chuyện 12 tuổi Lý Hùng có thể chia sẻ. Hồi xưa đi theo ba, cái bộ phim Phượng là ba Lý Hùng đóng vai là một cái thiếu tá chế độ cũ, thì Lý Hùng theo chơi. Thì lúc đó là có quay nhớ là ở Dinh Độc Lập ấy, thì bác đạo diễn Lê Văn Duy có nói là cậu xưa này mặt nó lì lì, là con ai vậy, thôi giờ cho đấu phim đi. Trong cái phim tình cờ thiếu một cái vai là một em bé bán báo lấy cái vàng ná thun ấy, bắn vào mông tên cảnh sát Ngụy. Thì có biết diễn xuất gì đâu, đạo diễn nói sao mà làm vậy. Ở ngoài sinh viên biểu tình đá đảo, thì lúc đó đạo diễn mới nói là lén trong đám đông ra cầm cái vàng ná thun ấy bắn vào mông cảnh sát. Mình có biết diễn là mình bắn thật. Rồi Lý Hùng nhớ kỹ là cái chú đóng vai tên lính Ngụy đó là chú Nguyễn Cung. Thì ổng mới đau quá, ổng xêu ổng chửi chú cha thằng nào mà bắn thiệt vậy, tao đau quá. Thì ổng mới dí Lý Hùng. Thì sau đó cũng là cái đà có duyên. Chừng nửa tháng sau thôi là bác đạo diễn Cao Thụy mới casting cái bộ phim Nơi đàn chim và cơn bão, là phim Dũng Lì. Thì Lý Hùng vô, chỉ bác đạo diễn nó yêu cầu cười mặt nghiêm, rồi tức giận cứ nói sao mà cứ làm vậy. Thì khi chọn ngay là được đóng vai chính luôn. Mà tới hôm nay kể vẫn thương ba mẹ lắm, là quay chỗ ngã ba Thái Lan. Thì đó là có trường là giáo huấn những thanh thiếu niên, là Lý Hùng đóng phim mà ở chung với các bạn kiểu mà cơ nhở á, không có ai nuôi, hoặc là bị có những lỗi là nó rõ là móc túi đi, rồi bị đưa vào đó để học tập, để cải tạo thành người tốt. Thì ba mẹ Lý Hùng hàng tuần cứ lên đó đi xe Honda gắn máy lên thăm Lý Hùng, ở lại chơi ngày 2 ngày về. Mà xưa khó khăn lắm, mình Đức biết rồi, 5-8 mấy mà. Thời điểm đó thì đi từ đây, từ Sài Gòn lên đó đã là cảm thấy là xa xôi lắm rồi. Xa xôi mà đi cả ngày trời. Tới ngày hôm nay thì nhớ lại thương lắm. Vậy là anh đã sinh hoạt cùng với các bạn ở trường giáo dưỡng đấy bao lâu? Gần 3 tháng hè luôn. Suốt 3 tháng hè. Đúng rồi, còn học sinh mà. Sau này anh còn có giữ cái liên lạc hay có người bạn nào từ trong cái trường đấy không? Có một cô bé là đóng chung là cổ tên là Cà Na. Cổ là người Việt Nam mà lai Mỹ. Trong phim là cái cô Cà Na lại mến ông Dũng Lì này. Thì cổ sau này cổ đi nước ngoài, cổ trở về, trời nay nhìn cổ lời to. Cổ đúng là gốc của người nước ngoài, cầm lại to đùng như mà. Thì cổ tên là Cà Na. Thì đó cái kỷ niệm rất là tươi đẹp khi hồi trẻ. Những bộ phim đấy là có thể đến bây giờ đã rất là lâu rồi, hy vọng là sẽ có dịp chúng ta được xem lại để thấy là lúc Lý Hùng còn nhỏ đóng phim thiếu nhi là như thế nào. Thế còn khi mà Lý Hùng lớn, đây là lúc bắt đầu hành trình của một ngôi sao cuối thập niên 80 đầu thập niên 90. Bộ phim chắc bây giờ nhiều người vẫn còn nhớ, đó chính là phim Phạm Công Cúc Hoa. Thì nói chung là cái điện ảnh người ta nói là cái cơ duyên của Đức không?
Mình tính không bằng trời tính. Lý Hùng 17 tuổi thì có cái phim Phạm Ngọc Hoa là casting diễn viên. Ba Lý Hùng mới đưa Lý Hùng đến để casting. Tàu casting Minh Đức biết là vai gì không? Tấn Lực à? Làm sao Phạm Công được? Phạm Công người ta phải lớn, người ta chững chạc, người ta có con, rõ ràng là hai vợ. Đó, Cúc Hoa mất rồi tới Tào Thị, sau này mới đi chiến trận ở nhà Tào Thị mới nuôi con. Thì làm sao mình có khả năng nhớ được cái vốn sống yếu quá, mới lớn lên, thậm chí nó chia sẻ luôn chưa có người yêu nữa. Khoảng tuần lễ sau, bác đạo diễn Lưu Bạch Đàn có điện thoại đến nhà, nói thôi bây giờ cả đoàn phim mà bác nhất trí quyết định con đóng vai Phạm Công. Trời, cái mình nghe như lỗ tai mình có bùng bùng, có bị lộn không? Duy Sinh, Tấn Lực, các con của cha. Mẹ đâu con? Kìa, Cúc Hoa. Cúc Hoa, Cúc Hoa. Trời, em sao thế này? Sao em mệt quá. Mọi chuyện đã qua rồi, em hãy vui lên. Em mừng cho anh. Hả? Chị sao thế này vậy? Cúc Hoa. Ba mẹ cho nhà của mẹ không trong nhà đi mẹ. Tỉnh lại em. Cúc Hoa, Cúc Hoa. Vô đóng bộ phim đó thì hôm nay chia sẻ luôn nhiều cái kỷ niệm rất là đáng nhớ. Minh Đức biết rồi, cái thời đó năm 1990, 80-90 mà làm sao có kỹ xảo, làm sao có kỹ thuật. Râu á, biết làm cái gì không? Cắt tóc. Cắt tóc làm. Cắt tóc thì xong rồi gắn từng cọng vô cái này đó. Một khi dán keo lên nó cứng cái mỏ, xong rồi trước khi quay phải nhuộm phải làm sao cho nó rành, cho nó đều hết trơn rồi mới thổi được, chứ còn không đặng mỏ miếng người bị đơ. Rồi có một lần nữa kỷ niệm, trời, nó nói là cái cảnh mà hai người hôn nhau. Phạm Công xuống Diêm Dương tìm Cúc Hoa, hai vừa diễn nước mắt thì rơi xuống, hai người ôm nhau khóc, xong đã đời đạo diễn hơi cắt. Ủa hỏi sao gì bác, diễn tốt quá sao có gì được cắt thôi? Không được, râu của con cắm vô má Cúc Hoa. Khi mà tham gia, còn Lý Hùng nhớ là cũng mùa hè, từ Sài Gòn mình mà ra tới Huế đón thử bao nhiêu ngày? Thì đó là đi xe đúng không? Xe Hải Âu. Đến một tuần không? Một tuần là mừng. Đó. Gần 14 ngày. Rồi. Mà đi liên tục hay là vừa đi vừa quay? Nghĩ chứ, đi quay, tại vì đường xấu quá. Cứ cảnh nào đẹp đến Cà Ná ghé lại mà quay cực lắm. Nhưng mà tới ngày hôm nay thì chính là những bộ phim đó mới đưa tên tuổi Lý Hùng, mới tồn tại ngày hôm nay. Hôm nay sẵn kể luôn cái Phạm Công Vũ Hoa quay ở núi Bửu Long, có cái đoạn đánh với Sầm Hưng, lên xong cởi ngựa đánh với Sầm Hưng, mà con ngựa mình đâu có to thời đó không, cứ chạy muốn con ngựa lên, cứ đạo diễn hô chạy là cứ chạy nè, nhảy lên con ngựa là con ngựa sụm cái chân luôn. Rồi có cái đoạn đó bây giờ đánh đuổi bọn giặc thì mặc đồ giáp là cởi, đạo diễn nó bây giờ cố gắng chạy đi, mình cũng mê cởi ngựa, mới cứ cởi nè, chạy nè, có đạo diễn hô cầm kiếm dơ lên thì cứ chạy hoài, thì đạo diễn hô hay quá, cắt thắng rồi đi, ngựa chạy hoài luôn. Không thắng nữa, mà trên đội nó Đỗ Số Kỵ càng kéo cua càng chạy, thì cái ngựa càng chạy nó càng nhúng nè, thì cái kiếm, cái vỏ kiếm á, đập vô mông con ngựa, cà bắp thì nó chạy hoài thì làm sao thắng được. Đó thì cũng may quá thì mình cũng lanh trí, mình tháo được cái vỏ gươm mình quăng ra ngoài, chứ không là chạy xuống hồ Bửu Long luôn á. Đó mà kỷ niệm mà rất là nhớ. Và có một cái vai diễn, đây là cái bộ phim mà ông gây chấn động một thời, đó là phim Người Không Mang Họ. Rất hiếm hoi là trong lịch sử điện ảnh, phim ảnh Việt Nam lại có một cái vai chính, lại là một cái vai chúng ta gọi là một cái vai phản diện. Thì mình có thể nói là vì cái phim Người Không Mang Họ đóng vai Trương Sỏi là Toản đấy. Thì bộ phim đó Lý Hùng nhớ là cũng vất vả. Phim đó quay là cũng là kỳ công, là trên người Lý Hùng rất là nhiều vết tích. Với bộ phim đó. Trẻ lắm, lúc đó cũng 18 tuổi hay gì. Mình sau phim Mộng Công Bút Qua một nửa năm hay năm gì là đóng phim đó luôn. Mình may mắn là coi nhà võ, đánh với những cái tên cướp, thậm chí cầm cái chai rượu chặt tên cướp thì thị uy. Hồi đó làm gì có cái vỏ chai rượu bằng mũ, mình phải chặt một cái thì cái miệng mà nó văng lên đứt đây. Xong diễn hết đúng, tất cả. Xem cái vết còn không? Đây cái vết sẹo vẫn còn đây. Mai 9 mũi. Đây. Cái vết sẹo vẫn còn ở trên cái đường ở đây. Thì các bạn trẻ hiện nay thì thuận lợi hơn. Cái thời của Lý Hùng nhiều lắm. Cái thời Lý Hùng, cái thời phim thị trường
nó đưa tên tuổi Lý Hùng, Diễm Hương, Lê Tuấn Anh, Thu Hà, Việt Chinh, Công Hậu, vân vân. Những người đó thì đâu phải đơn giản mà được đâu Minh Đức. Lúc đó chưa nổi tiếng. Ấy, nổi tiếng rồi mà chưa học trường lớp. Thì má Lý Hùng có nói, con có nổi tiếng đã khó rồi, mà con giữ được tiếng càng khó hơn. Đó thì chính điều đó là Lý Hùng để vô trường, học trường điện ảnh Việt Nam, khóa đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh. Đó sau này mới sát nhập về Cống Quỳnh. Hồi xưa là cái trường nằm ở trên Hải Thượng Long. Đấy là học sướng lắm nha Minh Đức. Thưa quý vị, hồi xưa Lý Hùng học vô là hình như là cả miền Nam đăng ký cả mấy ngàn người mà chọn đúng 20 người được tiền lương, rồi được nhu yếu phẩm vân vân. Trong 20 người đấy bây giờ còn có những cái tên nào mà anh còn nhớ vào hoạt động không? Một lớp thì nổi chừng 2 người thành công. Thì lớp Lý Hùng may mắn nổi nhiều hơn. Như Lý Hùng nè, Diễm Hương nè, chị Ngọc Hiệp nè, đấy, Thiệu Ánh Dương, rồi Lê Tuấn Anh. Đấy, đã 5 người, còn khoảng 5-6 anh em nữa vẫn tham gia nhưng mà chưa nổi bằng. Còn bây giờ sau này có Đạt Phi mà hiện giờ là đang lồng tiếng á. Cái người nổi tiếng, lồng tiếng rất là nổi tiếng á, là học cùng lớp. Và Minh Đức cũng vừa nói lúc đầu chương trình đấy, tức là cái cát xê của anh là từng là con số kỷ lục ở thời đó và đến bây giờ nó vẫn là giữ cái kỷ lục đấy. Anh có nhớ là bộ phim nào mà anh nhận cát xê thấp nhất, bộ phim nào mà nhận cát xê cao nhất? Thấp nhất á thì khi mình vô nghề, cái phim năm 12 tuổi đấy. Đại vô nghề. Nếu mà tính ra tiền tới ngày hôm nay hay lắm là được 80.000 tiền quần chúng mà. Cát xê mỗi ngày mỗi lên. Cái điều đó là thị trường. Khi mà phim của Lý Hùng xuất hiện ở rạp chiếu phim, khán giả xếp hàng coi, thì tại sao mình không đòi tiền? Cái nhà sản xuất họ làm kinh tế, họ có lãi thì mình phải cũng được hưởng. Và bộ phim cao nhất anh nhận được là bộ phim nào? Nhiều phim. Từ cái khi 30 triệu là một đà 30 triệu thế. Cái ba em như thế là đi luôn 30 triệu, rất là nhiều phim. Thì hôm nay sẵn tiện mới kể luôn là tiền á, thì ai cũng mê. Mà khi Minh Đức mới nhắc tiền tôi mới Lý Hùng mới nói hồi xưa nhận tiền thấy 80.000 cũng mừng, bây giờ 30 triệu 2 tỷ cũng so tới bây giờ là 2 tỷ cũng mừng. Nhưng mà có biết tiền đâu, không biết tiền. Biết tiền lý do là sao phải không? Là hồi xưa bao nhiêu tiền là về mẹ lấy hết, ký hợp đồng xong là mẹ tự lấy. Nhưng mà chắc mẹ cũng đầu tư cái đấy thế nào để bây giờ nó thành tài sản của anh chứ. Anh có nhớ là mình có bao nhiêu ngôi nhà trong thành phố này không? Cái đó cái cơ duyên hoặc cái may mắn đừng có tính. Hồi xưa Đùng mới nói rồi, mẹ thích cái gì mẹ cứ làm. Mẹ Lý Hùng là người cái tâm rất là tốt, thậm chí từ thiện hết, có bao nhiêu tiền cho trẻ mồ côi, cho xây trường học, xây cầu vân vân. Mình làm tiền về cũng khó khăn chứ, nó phải đơn giản không có tiền đâu. Mà khi về hỏi mẹ nói mẹ cho hết rồi. Tới ngày hôm nay thực sự mình lại trở lại mỗi câu nữa là may mắn. May mắn là khi hồi nhỏ tiền bao nhiêu mẹ giữ hết. Đóng phim, một ngôi sao điện ảnh, một cả nước yêu mến cũng không biết tiền là gì. Thậm chí ngửa tay xin tiền mẹ. Đi chơi với anh em trong nghề, Lê Tuấn Anh, Việt Chinh, Diễm Hương này kia, phải xin mẹ từng 100.000. Và tới ngày hôm nay thì được có cái là cái may mắn là cái cơ ngơi, cái tài sản quý nhất là cái đạo đức của mẹ đã để lại cho mình. Thì cũng có một số vốn sống bây giờ sau này mẹ không giữ nữa thì đưa Lý Hùng, Lý Hùng mới có được kinh doanh này kinh doanh kia. Thì đâm ra cũng là may mắn thôi. Chứ còn thật sự nếu mà hồi đó mình trẻ quá mà mình số tiền quá lớn nữa đó, đôi lúc có ngày hôm nay không? Đôi lúc nhiều khi mình tiền nhiều quá mình lại hư đốn rồi sao? Đấy, mình đã có gặp anh Lý Hùng một vài lần trong một số chuyến đi. Tức là lúc đó gặp anh với tư cách là một businessman, một doanh nhân. Lý Hùng cũng ít có khi lên đài báo chí ít có chia sẻ về chuyện tình cảm là một, thứ hai là về kinh tế. Tại vì mình đã nói mình đã hạnh phúc may mắn rồi, chứ ngó lên thì cũng bằng ai, mà ngó xuống thì mình cũng phải cố gắng nhiều nữa. Thôi sẵn thì cũng nói luôn, thì gia đình Lý Hùng cũng là có một số làm bất động sản thì có đi thì mình làm nhỏ nhỏ thôi. Lý Hùng làm nhỏ thôi, ví dụ như là cũng vài chục căn biệt thự biển đúng không? Không gì đâu, chứ vốn viếng bao nhiêu đâu đó, chứ mình làm chi mà mua tới mấy chục căn biệt thự. Đấy thì có một căn làm ai thì mình Đức ơi. Đó, chúng ta sẽ tạm giải lao một chút để quý vị cùng thưởng thức một tài năng đặc biệt của Lý Hùng, đó chính là ca hát. Xin mời quý vị cùng thưởng thức bài hát của nhạc sĩ Trịnh Nam Sơn, Về Đây Em, với tiếng hát của anh Lý Hùng và với sự tham gia của guitarist Thanh Nhật. Và mùa đông lạnh lùng buốt giá, nỗi cô đơn riêng mình anh. Và mùa đông một trời trắng xóa,
cho tâm tư mong hết ngày qua. Đời còn nhiều nhung nhớ, cho dù tình mình đã lỡ, vẫn mong cho bóng người quay về. Về đây em tìm về quá khứ, sẽ cho đôi ta mộng mơ. Về đây em một trời thương nhớ, sẽ cho ta những kỷ niệm xưa. Tình còn nhiều tha thiết, và đời một màu xanh biếc. Chắc em không nỡ lòng ra đi. Ta yêu em trong giấc mơ này, ta yêu em trong những cơn say. Một trời ân ái, mình hãy sống buông lời thời gian. Ta bên nhau quên hết u sầu, vui bên nhau cho hết đêm thâu. Tình yêu sẽ mang ta đến gần bên nhau. Ta yêu em trong giấc mơ này, ta yêu em trong những cơn say. Một trời ân ái, mình hãy sống buông lời thời gian. Ta bên nhau quên hết u sầu, vui bên nhau cho hết đêm thâu. Tình yêu sẽ mang ta đến gần bên nhau. Vâng, rất là xúc động Xin cảm và ơn. rất là bồi hồi. Xin cảm ơn Thanh Nhật rất là nhiều, cảm ơn em. Hôm nay thì có Minh Đức nha, em ngoài cái tài MC hay quá mà còn cái tài gài nữa nha. Kể ký ức tươi đẹp hồi xưa, bây giờ gài thêm hát. Em nghĩ là có đi hát anh cũng thú vị chứ. Nhưng mà hát phải có giờ, tự nhiên bây giờ đến cầm đờn thùng ra bắt anh hát chị luôn không bị theo. Bởi vì đây sẽ là một phiên bản duy nhất chỉ có ở ký ức tươi đẹp mà thôi, để quý vị được thưởng thức tiếng hát của Lý Hùng mộc mạc chân thành như thế. Nhưng bây giờ mình nói một chút về chuyện anh đi hát đi. Đó thì từ khi nào mà một diễn viên chạy túi bụi với các bộ phim bỗng nhiên lại thấy mình có khả năng ca hát và bắt đầu trở thành một ca sĩ là từ khi nào anh? Thì cũng được khi học trường Minh Đức 5 năm trời học có những cái khóa gì thanh nhạc cô Thanh Trì dạy. Trong lúc học điện ảnh thì cũng đi học ở ngoài, thầy Duy Nải nữa, học thêm 2 năm thanh nhạc. Đam mê mà cũng cơ duyên khi nổi tiếng Phạm Công Hoa, người không ăn họ thì cả nước yêu mến nghệ sĩ kinh khủng. Mà xưa là mà khi quảng cáo từ miền Bắc đến miền Trung, miền Nam là tên Lý Hùng á, mà đến đó là cả mấy ngàn người đợi. Mà hát sân vận động miền Trung, Lý Hùng nhớ là hát ngoài trời á là 4-5 ngàn là không còn chỗ trống. Nhưng mà không phải thật sự là mình phải là ca coi mình hát đâu, có mặt Lý Hùng. Thì lúc đó mình cũng học thanh nhạc thì đâu có lẽ là mình đến đó để mình nói chuyện với người ta rồi xong mình đi xuống. Khán giả đâu có chịu. Thì khán giả mình phải yêu cầu hát. Thì lúc đó Lý Hùng phải hát. Thì hát là sao? Hát hồi đó có mấy bài là bài Sao Nỡ Vội Lấy Chồng của nhạc sĩ Trần Tiến rất nổi tiếng. Và bài thứ hai là bài vui của nhạc sĩ Y Vân là 60 năm cuộc đời. Đó, hoặc sắm bài tiếng Anh thì là Say You Will. Đó, mỗi buổi đêm mình hát tự nhiên cái mình hứng lên đa tài hát đủ loại nhạc mình hát lên xong rồi khán giả thích lắm thì từ đó họ mới mời liên tục. Các xe đi hát thì cao như thế nào so với các xe đi đóng phim? Nửa cái xe nữa. Không, để kể cái đó cho Minh Đức biết là cái thời đi hát đó, nó khác thời đóng phim lắm. Tại khi điện ảnh mình nó bị đi xuống ấy, có thời gian bị ngưng lại từ năm 90 mấy đó, ngưng suốt luôn thì không ai làm phim hết. Thì mình lại may mắn là được đi các đoàn mời đi hát hoặc các sở văn hóa mời đến giao lưu khán giả. Thì đến những cái vùng sâu vùng xa thì ngược lại phải hạnh phúc lắm. Không có được tham gia đóng phim thì để được tham gia nghệ thuật là trực tiếp gặp khán giả luôn. Có lần nhớ ra tới miền Quảng Nam là bên Bắc Trà My hay Nam Trà My gì không nhớ, là ở trên huyện ủy mời lên nó phục vụ người đồng bào, mà ở dưới thì mưa tầm tã mà đường đèo dốc, cứ nghĩ thôi để ngày mai hát, nhưng mà ở trên huyện báo xuống là phải lên đi, người đồng bào ở trên đó nhiều lắm mà họ đi từ 9 giờ sáng các bạn. Thương không? Thì cuối cùng xe phải chạy lên đó mấy tiếng đồng hồ lên núi. Thì bà con cầm áo mưa, đứng trong mưa rồi cầm ô dù rồi thậm chí vân vân để đợi xem. Và rất là lo lắng. Mình hát xong mà khán giả sợ điện giật nữa. Mưa mà tầm tã mình phải hát. Đó là kỷ niệm rất đáng nhớ. Thì có nhiều kỷ niệm mà thậm chí về miền Tây. Có nhớ một lần miền Tây là có những cái đường làng mà dưới quê mà thì có đường độc đạo vô thôi. Rồi chạy đi ra rồi có những người chặn đường lại. Hết hồn tuổi gì té ra bây giờ xe Lý Hùng phải không? Nó ủa cái gì không cô? Tôi có người bà mẹ mê Phạm Công quá
mà bị bệnh không đi được. Đó, bây giờ vô nấu cháo gà rồi. Vô nhà chụp hình ăn cháo gà mới được về. Thôi cũng bước xuống xe thăm bà cụ, thăm gia đình, cũng chụp vài tấm ảnh xong rồi thôi xin phép đi về. Thôi bây giờ thì không hỏi tuổi nhưng không hỏi tuổi nghệ sĩ đúng không? Từ năm 12 tuổi cho đến tận bây giờ liên tục hoạt động. Có lúc là anh nhìn lại cái quãng thời gian hoạt động của mình ấy, những cái thời vàng son của mình, và có cái điều gì mà anh cảm thấy là mình vẫn còn nuối tiếc rằng mình vẫn chưa làm được hay không? Đối với tôi thì tôi cảm thấy quá hạnh phúc lắm, tại vì mình đã được tới ngày hôm nay, được gia đình hạnh phúc nè, cha mẹ nè, được anh em nè, và cái nghề cũng giúp cho mình tới ngày hôm nay tên tuổi còn tồn tại lâu. Thường người ta chừng vài năm mà tồn tại, giờ tính ra không lầm là cũng gần 20 30 năm rồi vẫn tồn tại, ra đường vẫn được khán giả yêu mến, và về kinh tế thì nói chung cũng ổn định, thì hạnh phúc rồi. Thì tôi cảm thấy là tôi là người may mắn quá so với những người khác. Riêng bản thân của Lý Hùng không nói tiếc, Lý Hùng chỉ mong muốn là sau này mình sẽ nói gót ba là nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh là sẽ làm một hãng phim, và sắp đó mình sẽ làm những bộ phim, đa số là những bộ phim có nội dung tốt, nước mắt học trò, bước qua quá khứ, nói về tính giáo dục, nhân văn cao. Và chúng tôi vẫn muốn là sao con cháu thế hệ sau này coi phim họ vẫn tâm đắc những bộ phim Việt Nam làm ra. Theo vừa rồi là bộ phim Hoàng đế Quang Trung ở Tây Sơn Hào Kiệt, rất là khó khăn nhưng mà gia đình vẫn cố gắng làm, để khi họ biết được những đứa học sinh lớn lên, họ đó là những bộ phim phải ông vua Quang Trung mình tại sao tài giỏi như vậy, tại sao chống giặc ngoại xâm được vậy, thì để cho con cháu biết. Đấy, như vậy là kế hoạch tương lai của anh là anh muốn là tiếp tục cái việc làm phim của gia đình. Phải làm những bộ phim như thế để coi xong nó sướng lắm. Tức là bây giờ thì anh cảm thấy là mình cuộc đời đã có đủ thong dong để có thể quay để thực hiện cái mơ đó chưa? Nếu mình làm thì bây giờ cái về vật chất kinh tế thì ok rồi, mà chính là cái thời điểm nó chưa đúng. Vâng. Đó, mình làm cái gì cũng phải thiên thời địa lợi, bất cứ một cái ngành nghề nào phải ổn định, phải định hướng đàng hoàng thì chúng ta mới vào. Thì xin cảm ơn anh Lý Hùng rất là nhiều, anh đã đến với Ký ức Tươi Đẹp. Xin chúc anh lúc nào cũng mạnh khỏe này, phong độ và thành công trong cả việc kinh doanh, cũng như là hoàn thành những cái mong muốn mà anh muốn làm trong phim ảnh. Và hôm nay Lý Hùng rất vui là cảm ơn MC Minh Đức, là rất là hoạt bát, rất là duyên dáng. Nhưng mà thôi bây giờ trước khi kết Lý Hùng mới nói cái là phải đính chính. Ế không ế đâu, ế thì không ế, nhưng mà duyên chưa đến thôi. Thì đó, thực ra mình biết chắc chắn là không thể nào có chuyện ế được. Đấy. Một người như là sao mà ế, nhưng mà mình đọc báo mình thấy là anh cứ dùng từ ế, đấy là một kiểu khiêm tốn thôi. Đó. Thưa quý vị, hôm nay thì được trò chuyện với MC Minh Đức. Hôm nay Lý Hùng cũng trải lòng nhiều lắm, có những cái chuyện chưa bao giờ kể đâu. Và hôm nay thì không biết nói gì hơn nữa, Lý Hùng xin cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho Lý Hùng được bắt cái nhịp cầu giao lưu đến khán giả. Xin gửi đến khán giả lời chúc tốt đẹp nhất. Và quý vị cũng đừng quên là đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình Ký ức Tươi Đẹp trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet First. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều và hẹn gặp lại. Tôi là người tha hương đi bốn phương, anh là người quân nhân vui gió sương. Câu Chuyện tâm tình vui theo cõi bay, tay cầm tay. nói bạn nghe từ khi say viết sử, gót chân đi ngàn muôn lối sông hồ, áo sơn phai tìm đôi mắt u hoài bóng hình ai.